魂殿因不知名的原因，在中州肆意抓取灵人，历尽千辛万苦，终于从魂殿手里救回了老神，被魂殿抓走。萧炎历尽杀鸡儆猴，以振威名。Thời gian qua đi, không lâu sau cảnh tượng bây giờ đã ở tại Hoa Tông, một tông môn tọa lạc trên đỉnh của một ngọn núi cao chót vót. Nhìn từ xa, nơi đây thật đẹp với những cánh hoa hồng rực rỡ cả trời mây. Lúc này, ở Hoa Tông đang tập trung rất đông đệ tử vây kín khoảng sân rộng lớn. Ở vị trí trung tâm chính là hai kẻ khiêu chiến Vân Vận và ép nàng phải tham gia cuộc chiến tranh đoạt chức vị tông chủ của Hoa Tông. Sau một hồi yên lặng, nữ nhân có vẻ mặt khó ưa tên Hoa Cẩm, thanh âm vang lên quát: "Vân Vận, đã đến giờ rồi, người cũng nên hiện thân đi." Lời của cô ta vừa dứt thì từ phía xa xuất hiện một thân ảnh nhẹ nhàng lướt tới, đó chính là Vân Vận với gương mặt kiều diễm ngày nào. Sau đó nhìn Hoa Cẩm, thanh âm nàng vang lên nói: "Ta không muốn tranh giành vị trí tông chủ với ngươi, cần gì phải bức bách ta như thế? Không muốn thì mau đem toàn bộ đấu khí của lão tông chủ lúc sinh thời giao ra đây, đấu khí phong ấn kia, nếu như ngươi muốn, vậy thì cứ tới đi." "Vân Vận, ngươi được lão tông chủ truyền thừa đấu khí, chắc là dư sức lấy một địch hai, tông môn cũng có quy củ, ngươi đừng cho là ta ép ngươi." Nghe vậy, Vân Vận khẽ mỉm cười một cái, rồi chậm rãi lắc đầu, nhẹ giọng nói: "Được, vậy thì động thủ đi, ta không..." Thế nhưng, lời còn chưa dứt thì Tiêu Viêm lại từ đâu bay tới bên cạnh Vân Vận. Sau đó, hắn nắm tay nàng và hỏi: "Ta không tới muộn chứ?" Thấy thanh niên tuấn tú kia, Vân Vận gương mặt đỏ bừng đầy thẹn thùng nhỏ giọng hỏi: Ngươi, sao ngươi lại tới đây? Ngươi gặp nạn, chẳng lẽ ta không thể ra tay giúp đỡ sao?" "Là Yên Nhiên ư?" Nói rồi, nàng liền bẽn lẽn rụt tay lại vẻ thẹn thùng hỏi: "Nơi này là Hoa Tông, sao ngươi lại lỗ mãng làm loạn như vậy? Ngươi trốn ta nhiều năm như vậy, đã thấy đủ chưa?" Ai trốn ngươi?" Nói xong, Vân Vận liền quay mặt đi che giấu sự ngại ngùng. Còn phía xa, Hoa Cẩm đột nhiên nhìn Tiêu Viêm quát: "Người vừa tới là ai?" Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền tiến lên, sau đó dưới ánh mắt kinh ngạc của toàn bộ người ở đây, hắn ta chấp quyền đáp: "Người có thể xem ta như là đạo lữ của Vân Vận, chỉ có thực lực đấu tôn nhị tinh mà dám tới đây gây sự ư? Người tới cũng tốt, không lại nói bản tông chủ khi dễ cô ta." Nghe được lời khiêu khích ấy, Vân Vận xoay người, nàng đang định tiến lên đáp trả thì Tiêu Viêm đột nhiên nắm tay nàng kéo lại rồi nói: "Giao cho ta đi." Thanh âm này vừa nói ra, nó liền khiến Vân Vận sững lại, còn Tiêu Viêm hướng người về phía nữ nhân kia, anh ấy đáp: "Muốn tỉ thí, không thành vấn đề, thế nhưng nếu ngươi thua thì sao?" "Nếu như bổn tông chủ thua, Vân Vận có thể bình yên rời khỏi Hoa Tông, sau này không còn liên quan gì nữa. Nếu chỉ là như vậy thì cần gì phải tỉ thí nữa?" "Ngươi dám? Ngươi cho rằng Hoa Tông ta là chỗ nào? Ngươi có tin sau khi rời khỏi đây, cả Hoa Tông sẽ truy sát ngươi cả đời hay không? Được, có can đảm thì ngươi cứ tới Tinh Vận Các mà tìm gặp ta." Dứt lời, Tiêu Viêm đột nhiên chấp quyền nhìn xung quanh rồi hô lớn nói: "Tại hạ Tiêu Viêm, đệ tử của Dực Trần, lão sư nhờ ta tới gặp chư vị lão tiền bối Hoa Tông, thay mặt lão nhân gia hỏi thăm các vị." Lời anh ấy vừa dứt, đột nhiên từ đâu một thân ảnh già nua xuất hiện nói: "Thì ra ngươi là đệ tử Dực Trần, lão già đó cũng có lòng rồi." Nói xong, bà nhìn nữ nhân hồng hách kia nói: "Hoa Cẩm, nếu như Tiêu Viêm tiên sinh đã có yêu cầu, hãy nghe một chút." Nghe thấy lời này, Hoa Cẩm hậm hực nhìn Tiêu Viêm quát: "Ngươi muốn gì? Nếu ngươi thua, ngươi phải trả lại vị trí tông chủ cho Vân Vận, được chứ?" Nghe vậy, Vân Vận cũng bất ngờ khẽ thì thào nói: "Tiêu Viêm, ta không muốn làm tông chủ gì đó, ngươi đừng có làm mọi chuyện rối thêm." Còn phía xa, Hoa Cẩm cau có nhìn Tiêu Viêm đáp: "Nếu như các ngươi đã muốn, vậy thì được, nể mặt lão sư của ngươi, ta sẽ giữ lại cho ngươi chút hơi tàn." Nghe thấy lời này, Tiêu Viêm mới khẽ mỉm cười nhìn Vân Vận, nhẹ giọng nói: "Ngươi lui về sau đi, nơi này giao cho ta." "Cái gì? Ngươi? Một mình ngươi sao?" "Yên tâm đi, sẽ nhanh thôi." Lời vừa dứt, Tiêu Viêm liền một mình tiến lên, và cũng đúng vào lúc đó, một vị trưởng lão Hoa Tông phất tay một cái, lớn tiếng nói: "Nếu như các ngươi đã thương nghị thỏa đáng, vậy bắt đầu tỉ thí đi." Âm thanh vị trưởng lão Hoa Tông này vừa dứt, cái tên yêu hoa Tà Quân chợt nở nụ cười, ngay lập tức hắn ta liền phóng về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền thuấn di tránh né. Ngay sau đó, trọng xích vung ra, anh ấy cùng tên kia bắt đầu giao thủ. Chỉ trong nháy mắt, từng chảo của tên kia đã liền bổ nhào về phía Tiêu Viêm. Mỗi lần hai người va chạm, từng tia điện cũng liền lóe lên. Vừa đánh, hai người cũng vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Đáng tiếc, mấy chiêu khiêu khích cụ dích này chẳng thể làm gì Tiêu Viêm. Và sau một hồi giao thủ, cái tên Tào Quân quỷ dị kia đã liền xuất ra một cây quạt. Rất nhanh, nó liền biến ảo, công kích liên tục ập về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng rất nhanh tránh né, cứ thấy người đuổi kẻ tránh, cả hai đã tạo ra một cuộc rượt đuổi đến kinh người. Khoảnh khắc cả hai người va chạm, một vụ nổ ầm vang, không gian như nứt toác ra một mảng lớn. Ở phía dưới, mọi người dõi theo cũng phải hoa mắt. Cứ thế, lấy tốc độ kinh khủng khiếp, hai người va chạm hết sức quyết liệt. Sau một hồi truy đuổi không có kết quả, cái tên Tào Quân đột nhiên hô lớn nói: "Hoa Cẩm, nào mau đi đối phó với Vân Vận, tiểu tử này để cho ta." Nghe vậy, Hoa Cẩm gật đầu rồi phóng người về phía Vân Vận quát: "Bổn tông chủ muốn xem thử, rốt cuộc vì sao lão thái bà kia lại coi trọng ngươi." Nói xong, cô ta đang định đưa tay ra công kích thì bất chợt, Thiên Yêu Khôi lại từ đâu xuất hiện rồi phóng ra từng mũi đao sắc nhọn về phía trước.
Thấy nguy hiểm, Hoa Cẩm cũng phải lập tức né tránh. Đáng tiếc, khi cô ta vừa né được thì Thiên Yêu Khôi đã lao tới. Sau đó, nó phóng người tới rồi đá ra một kích trúng bụng Hoa Cẩm. Ình một tiếng, nữ nhân kia như mũi tên bị chấn bay ra xa. Cảm nhận tình huống không ổn, Yêu Hoa Tà Quân hô lớn nói: Hoa Cẩm, nàng giữ chân Khôi Lỗi, khi ta bắt được tiểu tử này xong, nó sẽ tự động dừng lại. Nói dứt lời, cây quạt trong tay hắn ta lại tiếp tục lao về phía Tiêu Viêm đối kháng. Sau một hồi va chạm, cả hai liền tách nhau ra. Tới đây, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: phải tốc chiến tốc thắng mới được. Nghĩ là làm, Tiêu Viêm chợt nhắm hai mắt lại. Ngay sau đó, lấy anh ấy làm trung tâm, đấu khí xung quanh cũng liền tụ lại. Chỉ trong nháy mắt, trên khuôn mặt của Tiêu Viêm, ấn ký đệ tam biến cũng liền sáng lên, một màu đỏ hồng mang hơi thở mạnh mẽ ngập tràn nơi đây. Cùng lúc đó, Tiêu Viêm phóng ra cùng lúc 3 loại dị hỏa. Cuối cùng từ trên mi tâm, một ngọn dị hỏa màu trắng sữa đi ra. Theo bàn tay anh ấy khẽ động, 4 loại dị hỏa cũng liền xoay tròn, rồi tụ lại một điểm trước ngực Tiêu Viêm, năng lượng thiên địa cứ thế chảy vào. Thấy thế, Yêu Hoa Tà Quân lẩm bẩm nói: không thể để tiểu tử này tiếp tục thi triển nữa. Dứt lời, cái quạt trong tay hắn ta phát sáng. Sau đó, cầm quạt vung lên, một chiêu đại liệt phong như những lưỡi đao sắc bén liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, đối diện với nó, Tiêu Viêm chỉ cần khẽ lách nhẹ, Tam Thiên Lôi Động để lại tàn ảnh, đã dễ dàng né tránh một đòn đó. Thấy vậy, tên kia tức giận, hắn ta trực tiếp lao tới truy đuổi không cho Tiêu Viêm xúc lực. Đáng tiếc, cho dù hắn ta có dùng tốc độ cỡ nào cũng không đuổi được. Sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm đột nhiên dừng lại rồi xoay người nhìn tên kia nói: đuổi theo ta đủ rồi chứ? Nếu như đủ rồi, vậy thì đến lượt ta. Dứt lời, trước ngực Tiêu Viêm, một đóa hủy diệt hỏa liêm màu sắc rực rỡ cũng thành hình. Nhất thời, năng lượng nơi đây cũng lan tràn. Thấy vậy, cái tên tà quân kia không do dự, ngay lập tức từ trên người hắn, một luồng năng lượng mạnh mẽ bạo phát. Chỉ trong nháy mắt, luồng năng lượng kinh người đó liền hóa thành một thân ảnh khổng lồ, đỏ rực lơ lửng giữa không trung. Thấy thế, Tiêu Viêm nét mặt bình tĩnh cầm đóa hỏa liên kia đưa về phía trước. Khi nó rời khỏi tay Tiêu Viêm, không gian liền xuất hiện từng vết rách. Phía đối diện, tà quân gầm lên, theo cử động của hắn, hư ảnh khổng lồ kia cũng liền đánh ra một trường thẳng về phía hỏa liên. Khoảnh khắc hai bên va chạm, thiên địa chợt yên lặng trong phút chốc, giống như thời gian ngừng trôi, rồi bất chợt bùm một tiếng, năng lượng như bùng nổ, tiếng nổ như thiên lôi phẫn nộ, khiến cả vùng sơn mạch đều bị rung chuyển. Chỉ trong nháy mắt, cánh tay của cự nhân vỡ tan, hỏa diễm phong bạo đập vào cơ thể cự nhân, rồi tạo thành một đóa sen bao phủ nơi này lại. Trong khoảnh khắc đó, năng lượng nổ tung phút chốc đã phá tan thân hình cự nhân. Yêu Hoa Tà Quân vì vậy cũng bị phản chấn bay ngược về phía sau, trên miệng thổ huyết. Thế nhưng, phong bạo kia vẫn chưa kết thúc, khi hỏa diễm phóng ra, nó còn khiến lớp màn chắn bảo vệ Hoa Tông dần tan vỡ. Rất may, đúng vào lúc đó, một bà lão xuất hiện rồi kết ấn, phong bạo tới từ hỏa liêm mới tan biến. Thấy vậy, toàn bộ Hoa Tông liền hành lễ nói: đại trưởng lão. Còn vị tiền bối kia, bà nhìn Tiêu Viêm hỏi: Tiêu Viêm, người muốn hủy cả Hoa Tông của ta sao? Chuyện này ta không cố ý, mong lão bà bỏ qua cho. Nói xong, thân hình Tiêu Viêm liền phóng về phía Hoa Cẩm, 4 loại dị hỏa cũng liền phóng ra. Thấy thế, sắc mặt Hoa Cẩm tái nhợt vội vã nói: ta nhận thua. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ, anh ấy liền thu hỏa diễm quay người mình lại, thân thể chậm rãi đáp xuống quảng trường nhìn Vân Vận tươi cười. Còn trên trời cao, vị lão bà kia nhìn Hoa Cẩm nói: người đã thua, đem lệnh bài tông chủ giao cho Vân Vận đi. Nghe vậy, bàn tay Hoa Cẩm nắm chặt lại. Sau đó, cô ta lấy một khối ngọc bài từ nạp giới ra, hung hăng ném về phía Tiêu Viêm. Cầm lấy nó, Tiêu Viêm mỉm cười gật đầu rồi đưa lệnh bài về phía Vân Vận rồi nói: cầm lấy đi. Cầm lấy ư? Rồi lại cho ngươi đến tạo uy phong sao? Đã nhiều năm như vậy rồi, nàng còn nhắc tới làm gì? Nói xong, Tiêu Viêm hướng về phía bà nói: đại trưởng lão, mời ngài đứng ra làm chủ. Yên tâm, ta rất tin tưởng vào ánh mắt của lão tông chủ. Nghe vậy, ở phía xa, Hoa Cẩm không cam lòng nhìn lão bà nói: đại trưởng lão, ta khổ cực nhiều năm mới giúp Hoa Tông liên thủ với Thiên Minh Tông, nếu như làm vậy, chúng ta sẽ gặp phải tổn thất rất lớn. Nếu hai tông liên thủ, chỉ sợ sẽ rất khó giữ sự cân bằng giữa hai bên. Đến lúc đó, Hoa Tông rất có thể trở thành một chi nhánh của Thiên Minh Tông. Nghe vậy, Hoa Cẩm biến sắc, phẫn nộ quát: Tiêu Viêm, ngươi đừng nói hưu nói vượn. Thấy thế, Tiêu Viêm lại càng chẳng thèm để ý cô ta, rồi nhìn vị lão bà kia nói: nếu đại trưởng lão không chê, Tinh Vận Các chúng ta có thể trở thành một đồng minh đáng tin cậy. Thanh danh hiển hách của Dược Tôn giả đương nhiên là cực kỳ đáng tin. Từ nay về sau, Vân Vận sẽ là tông chủ của Hoa Tông, không có bất cứ tranh cãi nào nữa. Nghe vậy, sắc mặt Yêu Hoa Tà Quân tái nhợt nói: nếu đại trưởng lão đã lựa chọn như vậy, bổn tôn cũng chỉ có thể nói một câu, hy vọng ngài sẽ không hối hận vì quyết định này. Nói xong, hắn ta liền rời khỏi nơi này, Hoa Cẩm cũng lẹo đẽo theo sau. Đến đây thì hết tập 144 phần 5 đấu phá thương khung, và liệu rằng tiếp theo tập 145 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!